Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với chương trình Sunday Talk Box Sexual Harassment, chủ đề quấy rối tình dục. Sau khi chúng mình phân tích tất cả các trường hợp và đưa ra các hướng giải quyết cho các bạn, thì phần tiếp theo chúng mình sẽ tập trung nói về sự ảnh hưởng của quấy rối tình dục. Như Hằng đã chia sẻ phần trước thì em cũng đã từng trải qua cái việc bị quấy rối tình dục rồi, thì em có thể chia sẻ thêm là khi bản thân mình đang nằm trong cái trường hợp đó thì nó sẽ bị cái ảnh hưởng gì đối với bản thân em và đối với những người xung quanh em nữa. Thì ví dụ như là cái cơ bản nhất của em thì nó sẽ là hoang mang và sợ hãi, thì đây là một điều rất là bình thường. Đến bây giờ em vẫn bị có, đó là em rất là sợ những người khác nắm cổ tay em có đột xuất. Em kiểu như là đấy là cái chứng của em thôi, kiểu là ai mà cần nắm cổ tay em đột xuất thì là em sẽ cực kỳ kinh khủng và sợ. Là em luôn luôn nghi ngờ bản thân và luôn luôn nghĩ bản thân mình rất là xấu xí. Em hay bị đau đầu và mơ ác mộng. Gần như là bắt đầu từ cấp 3 tới giờ là em liên tục mơ ác mộng. Thực ra nặng nhất từ trước tới giờ của em là em đã 4 lần tự tử, ví dụ như thế. Thì đấy là cái giai đoạn nặng nhất. Đấy là một trong cái hậu quả để lại cho em. Thì nó đến bây giờ có những cái không còn nữa, nhưng mà có những cái vẫn còn đến bây giờ tồn tại. Ví dụ như thế. Ok, chị hiểu. Vậy thì còn Linh thì sao? Sau khi Hằng đã chia sẻ về những cái ảnh hưởng sau khi bị quấy rối tình dục lên cái cơ thể và nói chung là về thể xác và tinh thần của bạn ấy rồi, thì em có thể phân tích ở một góc độ nào đó sâu hơn là cái việc mà nạn nhân bị quấy rối tình dục sẽ có ảnh hưởng gì đến người thân của người ấy hoặc là xã hội, những người bạn xung quanh người ấy hay không? Thì họ có thể là bỏ học này, bỏ làm này, những cái kết quả học tập giảm sút, cái năng suất làm việc giảm sút, rồi là có thể là không còn, nó mất đi cái cảm hứng làm việc hay là cảm hứng học tập, cái ảnh hưởng ở gia đình. Thì có thể là khi mà mình bị như vậy thì mình có thể là sẽ xa cách với gia đình hơn, và chưa kể là mình mang cái cảm xúc tiêu cực của mình và nó ảnh hưởng đến những người thân trong gia đình cũng như cái bầu nghĩ của gia đình đó. Thì đấy là những cái mà em nghĩ. Một câu hỏi tiếp theo chị muốn dành cho Quỳnh, nó nghiêng về góc độ văn hóa một chút xíu. Thì em là người Đức gốc Việt, em sinh ra và lớn lên tại đây. Thì đối với em á, khi mà em đã chứng kiến những trường hợp xung quanh em và em cũng đã từng là nạn nhân của việc bị quấy rối tình dục rồi, thì khi mà nạn nhân, ví dụ người Việt đi và một người Đức, khi mà họ bị quấy rối tình dục thì cái phản ứng và cái ảnh hưởng của họ nó có khác nhau gì không, nếu mà xét về góc độ văn hóa? Theo ý kiến của em thì em nghĩ là theo góc độ văn hóa thì nó cũng không có sự khác biệt quá lớn. Cái lúc mà ví dụ là cái lúc mình phải đối mặt với nó thì có khi là cái văn hóa Việt nó lớn hơn trong mình, thì mình sẽ ví dụ là mình sẽ không muốn kể chuyện với ba mẹ, mình sẽ không muốn đối mặt với nó. Là nếu mà ví dụ cái văn hóa Tây của em trong cái lúc đó rất là lớn lên và muốn cất tiếng lên á, thì nó sẽ ví dụ là ok mình gọi điện cảnh sát liền, mình sẽ đi ra và kể chuyện và cũng giống như là hành động liền. Nhưng mà đa phần em thấy là các bạn thường là cũng không muốn đối mặt với nó liền, như anh cũng đã nói rồi đó, thì cũng là giống nhau. Tức là đa số những nạn nhân bị xâm hại tình dục họ phải cần một khoảng thời gian để tự deal với chính bản thân của họ, sau đó họ mới bắt đầu quay lại hey I'm back, và họ bắt đầu đối mặt với nỗi đau của mình, đối mặt với cái khó khăn và cái vấn đề của mình, và sau đó họ mới tìm cách giải quyết, đúng không? Đúng rồi, nhưng mà mình ở đây mình cũng phân biệt là tại vì có khi mà nó không phải quấy rối tình dục không, mà nó còn đi xa hơn đó nữa, thì thật sự lúc đó là mình phải báo với cảnh sát, và mình cũng không được ví dụ là thay quần áo đi tắm gì đó, mà mình phải đem cái thân thể của mình ngay lúc đó đem ra cảnh sát. Tức là mình trên cơ thể của mình nhiều khi có những cái vết bầm hay là những cái gọi là dấu hiệu gì đó mà đã bị xâm hại, đây là những cái bằng chứng trên cơ thể của mình, thì mình phải tìm đến cảnh sát ngay lập tức. Đúng. Ok. Anh có muốn bổ sung gì không? Thì anh thấy là Quỳnh cũng có một cái điểm rất là thú vị khi mà em đề cập đến văn hóa Đông Tây, cái sự khác nhau đó. Thì cũng có thể là do cái văn hóa phương Đông, là văn hóa Việt Nam của mình là mình chú trọng cái sự hòa nhã trong tập thể. Và khi mà cái chủ đề này đã được đưa ra thì nó sẽ tạo ra một cái sự xáo trộn trong tập thể, tại vì đó là những cá thể trong tập thể. Và chính những cái người mà gọi là nạn nhân đi, họ sẽ phải đặt ra câu hỏi là tôi có muốn phá bỏ cái sự hòa thuận đang có hay không, dù cho sự thuận đó là giả hay là thật đi nữa. Như cái chuyện trong cái quán ăn đó là tập thể,
hay trong trường cũng là tập thể, trong chỗ làm là tập thể khác quan trọng hơn mà liên quan đến cái sự sinh tồn của bản thân mình nữa. Vậy thì lúc đó họ phải đặt lên bàn cân giá trị của bản thân và giá trị họ giữa một tập thể, cái nào lớn hơn thì họ sẽ chọn cái đó. Đúng vậy. Và trong cái văn hóa của mình thì dĩ nhiên mình luôn phải quên cái tôi, mình vì mọi người trong văn hóa phương Đông. Dạ đúng rồi, đó lý do tại sao mà người Đức người ta sẽ lấy cái tên đầu tiên, cái tên sau mới cái họ, tên individual cá nhân luôn luôn đi trước. Còn người châu Á của mình luôn là cái họ đi trước sau mới cái tên của mình, bởi vì họ, gia đình, tập thể mới là quan trọng nhất. Thì đó là cái điều mà mình nên raise up, mình nên gọi là aware hơn cho trong cộng đồng của mình, là người phụ nữ hay là người đàn ông cũng vậy, cái sự an toàn của bản thân mình đứng trên hết và giá trị bản thân mình trên hết. Vậy khi mà một người đang bị quấy rối tình dục thì cái việc đầu tiên theo những cái phương pháp khoa học của anh mà anh đã từng tư vấn cho những nạn nhân rồi á, thì việc làm nào nó tốt nhất đối với họ trong trường hợp đó, ít nhất là khoảng 24-48 tiếng sau đó? Đầu tiên là anh nghĩ là họ phải tìm một cái chỗ an toàn cho bản thân mình trước, mình nơi mà họ cảm thấy an toàn cho bản thân mình trước, xong mình sau đó mới tìm đến hoặc là liên lạc với những người mà họ cảm thấy là họ tin tưởng nhất. Và đặc biệt là nếu như mà họ có suy nghĩ đến cái việc gọi là tự tử, nghi ngờ cho bản thân á, thì phải gọi điện cho người thân hoặc là gọi điện cho số cấp cứu này. Em có một câu hỏi là như anh với cả Quỳnh cùng phân tích thì đấy là trong cái giai đoạn đầu của những nạn nhân quấy rối tình dục ấy, thì họ sẽ có một cái giai đoạn đầu là họ chối bỏ, họ để gọi là cái cách để họ sinh tồn đó là chối bỏ nó đi và quay trở lại cuộc sống bình thường. Thì theo anh nó có phải là cách hiệu quả không? Đó, nó thuộc về một cái cơ chế sinh tồn của con người mình. Khi mà mình có một cái gì đau quá tự nhiên, cái cơ thể mình tiết một hormone để mình không cảm thấy đau trong cái giây phút đó. Ý anh là tất cả mọi người đều sẽ có xu hướng tìm đến tạm thời quên cái chuyện đó và sau đó họ mới quay trở lại và đối mặt với vấn đề sao? Đầu tiên là họ sẽ sốc trước, họ sốc và họ chưa định nghĩa được cái cảm xúc của mình là gì, họ chưa gọi tên cảm xúc của mình đang có là gì. Và tùy theo cái kiến thức nền và cái sức mạnh của cái tôi của họ thì họ mới là dám đối diện với cảm xúc đó và dám chia sẻ câu chuyện đó với những người mà gọi là thân cận nhất của mình sau đó. Cái này thì em có thể đồng cảm anh sĩ anh nói, tại vì thực ra là cái giai đoạn đầu của em thì em không phải là một người yếu, nhưng cái giai đoạn đầu của em thấy nó ổn thôi và em là người khá là lý trí và em nghĩ là ok, quá khứ là quá khứ và em còn có quá nhiều thứ cần phải làm trong tương lai và em comeback lại cái cuộc sống cũ của em. Nhưng em nhận ra là càng lớn khi kiến thức của em nó càng nhiều và em nhìn lại vấn đề cũ nó càng tổn thương em hơn. Và đấy là lý do vì sao mà em nhận ra là khi mà ta chôn lại cái nỗi buồn chưa chắc đó là cách hiệu quả. Đúng chính xác, tại vì chị cũng đang tính hỏi Hằng một câu đó là khi mà em nói em chôn cái nỗi buồn của em vào một chiếc hộp và em quăng cái chìa khóa đó đi, thực ra cái hộp đó nó vẫn nằm trong tiềm thức của em, nó chỉ đợi một đúng cái thời gian nào đó nó bật dậy và nó phản tác dụng đối với em. Bằng chứng là hiện tại em vẫn đang trải qua những cái gọi là sang chấn tâm lý sau khi bị xâm hại tình dục, em vẫn chưa hoàn toàn vượt qua được. Đấy, cho nên đó là lý do tại sao mà ngay tại cái thời điểm đó mình đừng vội cố gắng khuyên bản thân quên liền cái chuyện đó đi, bởi vì mình không thể nào quên được, tiềm thức của mình vẫn sẽ nhớ ở đó. Mà mình hãy chia nhỏ nỗi đau của mình ra và từ từ giải quyết từng chút một. Theo em cái cách đó thì mọi người có đồng ý không? Đó là quan niệm của em và cách nhìn nhận của em. Nhưng mà rất là cái đó hơi khó để, tại vì lúc mà mình trong cái triệu chứng mà mình sốc á thì ví dụ đối với em thì nó giống như một cái hormone nó trích ra, xong rồi giống như là tất cả cái gì mà trong cái 5 phút trước đó là giống như là chưa bao giờ thật xảy ra hết, và sau khi nó giống như là bị quên mất luôn. Và sau khi đó thì từ từ thì mình mới cảm nhận được là cái gì đã xảy ra, và sau đó thì mình phải phân tích chia ra ok cái cảm xúc của mình trong thời điểm đó là như thế nào, và từ đó thì mình sẽ có nhiều được sự lựa chọn hơn. Anh đã phân tích rồi, cho nên là anh cảm thấy là cũng là một cái lời gọi là nhắn nhủ hoặc là khuyên tất cả các bạn, nhất là các bạn nữ hoặc là các bạn thuộc về cái nhóm bị dễ tổn thương, là mình phải trang bị sẵn cho mình những cái kỹ năng tự vệ để mà nó thật sự in vào trong cái tiềm thức của mình luôn. Khi mà mình có gặp chuyện để xảy ra, có thể là bộc phát từ trong cái phản xạ của mình ra ngay để bảo vệ bản thân mình trước. Làm sao biết được bản thân mình thuộc cái nhóm dễ bị tổn thương? Nếu như bị tổn thương thì đã có được những định nghĩa cũng rất là rõ ràng rồi, là phụ nữ nè, trẻ em là những nhóm dễ bị tổn thương trong xã hội. Ý em hỏi ở đây không phải là xã hội nhìn nhận cái nhóm nó dễ bị tổn thương, nhưng mà bản thân họ làm sao họ có
biết được là bản thân họ là thuộc một nhóm người dễ bị tổn thương, dễ bị tác động tinh thần bởi một yếu tố rất là nhỏ thôi. Đó là lý do tại sao mà họ phải chuẩn bị nhiều hơn cái nhóm người mà đã có sức mạnh nội tại bên trong rồi. Em nghĩ ý anh Phi Anh là cũng không hẳn là những nhóm người dễ bị tổn thương, mà thực ra thì ai cũng thế, ai cũng nên, đúng không? Ai cũng nên có cái sự chuẩn bị, vì mình cũng chẳng biết được là để khi nào thì mình trở thành nạn nhân. Những cái nền tảng kiến thức nào mình phải cần chuẩn bị. Em có thể chia sẻ thêm không? Nghĩa là về vấn đề đối mặt ấy. Đúng rồi, tức là không chỉ về vấn đề đối mặt mà vấn đề về phòng và sau này về đối mặt nữa. Ví dụ như bây giờ ví dụ những người đang coi chương trình này, họ chưa từng sẽ bị là nạn nhân trong cái việc bị quấy rối tình dục, thì họ cần phải chuẩn bị những cái kiến thức như thế nào để đối mặt, và sau đó họ có một cái nền tảng rồi đó, để khi mà họ gặp chuyện rồi họ sẽ biết cách cư xử tốt hơn, một cách lý trí hơn, không bị out of control. Thì có hai mặt về mặt tinh thần và về mặt cơ thể. Về cơ thể như là những lớp học võ tự vệ đi. Về mặt tinh thần là những cái lý lẽ, lý luận hoặc là những cái câu nói mà mình có thể chuẩn bị trước, để mà khi mà mình gặp cái chuyện mà mình bị xâm lấn, xâm hại như là racist hay là harassment, đều là những hình thức xâm hại, thì mình có thể gọi là bộc phát ngay trong giây phút đó. Thì trong giây phút mà mình bộc phát được ra ấy, thì là mình đã cảm thấy là mình đang bảo vệ bản thân mình đã xác định được ranh giới. Trang bị những kiến thức để mình, thay vì là đang ở vị trí là có thể rất dễ bị trở thành nạn nhân, thì trang bị để có thể là nếu trong trường hợp đấy thì mình sẽ không thì mình sẽ có cách đối mặt với nó một cách nhanh nhất có thể. Tức là mình chuyển mình từ thế bị động thành thế chủ động. Đúng rồi đấy, chính xác. Để mình thoát khỏi cái vị trí là gọi là victim, người bị hại, hoặc là người phản ứng, người bảo vệ bản thân mình. Vậy thì cho chị hỏi Quỳnh là sau khi mà ví dụ như những học sinh nào đó đang bị quấy rối tình dục ở Đức đi, thì có những trung tâm hoặc là có những tổ chức nào có thể hỗ trợ được họ trong cái vấn đề này? Thì bên Đức thì cái thứ nhất là dĩ nhiên là cảnh sát, và cái thứ hai mà mình có thể gọi điện từ nhà là có một cái website gọi là Wasserin. Cái đó là một cái số phone chuyên cho các bạn mà đã bị là nạn nhân của quấy rối tình dục, và còn hơn nữa. Giả dụ như người đó không biết tiếng Anh, không biết tiếng Đức, thì trong thời gian đầu qua đây thì cái nơi mà có nhiều người Việt nói tiếng Việt nhất là lãnh sự quán Việt Nam. Sau khi em gọi đó, em trình bày những cái vấn đề của em, và lãnh sự quán có thể giới thiệu em đến những cái tổ chức nào đó phù hợp để có thể chữa được cái vấn đề của em. Ý thì là như vậy. Nhưng mà có thể là sự quán sẽ có những cái dịch vụ để hỗ trợ cho người đồng hương ở nước ngoài. Tức là tùy vào cái và chất lượng và cái mức độ sẵn sàng giúp đỡ của lãnh sự quán. Đúng rồi, và chị cũng nên nhớ là cái lãnh sự quán không phải là ngày nào cũng mở cửa, và thứ bảy chủ nhật là mở cửa, nhưng mà nếu bây giờ trong trường hợp mà chị chỉ có rảnh thứ bảy thôi mà chị muốn gọi điện ngày hôm đó, thì mấy cái số telephone kia thì thật sự là 24/24 thì người ta có thể nhấc máy và giúp đỡ. Và anh nghĩ là nhóm du học sinh thì các bạn cũng đang giỏi ngoại ngữ, một ngoại ngữ nào đấy rồi, như tiếng Anh, thì hoàn toàn có thể gọi là tiếp cận đến cái hệ thống chính quyền của nước sở tại, thì họ sẽ có cách phản ứng nhanh và liền trong giây phút đó. Và anh nghĩ là trong mỗi trường đại học cũng đều có những cái gọi là Beratungsstelle cho sinh viên nước ngoài. Thì không biết là chị Thùy có cần không, nhưng mà hiện tại trong tay em sẽ có một danh sách các nhóm hỗ trợ các bạn. Thì nếu như mà chúng ta có thể cùng trả lời câu hỏi này thì em có thể đưa ra một vài danh sách, gọi là ví dụ thôi, và nó áp dụng với những bạn du học sinh có khả năng tốt cho ngoại ngữ tiếng Anh hoặc là tiếng Đức. Thì ví dụ như là ở đây thì em có cái list nhá. Thì ví dụ như là ở đây có 2 số mà chúng ta có thể gọi điện được khi mà gặp trong cái tình trạng nguy hiểm. Thì đấy là Hilfe Telefon. Hilfe Telefon thì tập trung đấy là nó phục vụ 24/7 và 365 ngày trong năm, có nghĩa là luôn túc trực, và nó có nhiều loại ngoại ngữ khác nhau, nhưng mà nhiều loại ngoại ngữ phổ biến nhất của nó sẽ là tiếng Anh và tiếng Đức. Nếu như mà theo như em được biết, ngoại ngữ mà nó dùng phổ biến nhất thì sẽ là tiếng Anh và tiếng Đức. Và số này thì dùng cho những phụ nữ mà cảm thấy bị đe dọa, cảm thấy mình đang bị bạo lực, thì số này là số phổ biến kinh khủng. Và nếu như là những người phụ nữ ở Đức thì dĩ nhiên không phải ai cũng biết, nhưng mà nó sẽ là số mà người ta sẽ suggest đầu tiên, đề nghị đầu tiên. Cái số thứ hai sẽ là số của Anti-Diskriminierung des Bundes. Thì bên đó thì họ sẽ không thiên về tư vấn, có nghĩa là nếu như mà Hilfe Telefon, họ sẽ nghe số điện thoại của chị và họ tiếp nhận case tình huống của chị, và họ sẽ bắt đầu đưa chị đến những nơi mà có thể giúp được. Thì Anti-Diskriminierung des Bundes
thì họ sẽ phân tích luật, nó là Rechtsberatung thì họ sẽ tư vấn tiếp nhận case của chị rồi sau đó tư vấn. Thì cái buổi hẹn tư vấn luật đầu tiên thì sẽ là miễn phí. Thì họ sẽ tập trung vào luật. Còn riêng với sinh viên thì thực ra là em sẽ khuyên, tại vì bản thân em cũng làm rồi, là mỗi trường học sẽ có AStA. Đấy là một tổ chức hội sinh viên, và AStA có Rechtsberatung thì chính bản thân em đã làm việc với họ, và họ có luật sư và gọi là tư vấn riêng. Và luật sư ví dụ case của em không phải là sexual harassment, nó không phải là quấy rối tình dục, nhưng mà họ đã follow em, họ đã theo cái case của em trong vòng khoảng 3 tuần. Còn ngoài ra thì có Studentenwerk thì cũng có Rechtsberatung, nhưng mà ở Berlin thì em chưa tìm thấy, nhưng mà em đã tìm thấy ở Frankfurt Convention. Thì dĩ nhiên là mỗi thành phố, mỗi trường đại học thì cái AStA và cái Studentenwerk họ hoạt động khác nhau, nên dĩ nhiên các bạn phải search Google xem lịch thêm như thế nào, lịch đặt lịch hẹn thế nào, số điện thoại như thế nào. Nhưng mà đấy, nếu như các bạn là sinh viên, các bạn có lợi ích hơn rất nhiều người. Còn nếu như mà các bạn đã tốt nghiệp rồi và các bạn đang ở trong cái hoàn cảnh kinh tế khó khăn, không thể thuê luật sư để xin tư vấn, thì các bạn có thể tham gia là Amtsgericht. Thì khi mà các bạn đến Amtsgericht, các bạn xin một cái gọi là, theo như em thì nó sẽ là Beratungsschein. Đây lại là một cái đơn để xin cái Beratung về luật. Thì nếu như mà theo em tìm hiểu, có nghĩa là thông tin này vẫn chưa chuẩn xác, nhưng mà theo như em tìm hiểu thì đầu tiên là mình phải chứng minh là tài chính của mình không đủ để thuê luật sư để tư vấn. Thì có một cái cách họ tính, đấy là họ sẽ tính cái tài khoản của mình trừ đi những cái thu chi bắt buộc, ví dụ như là thuế, tiền thuê nhà các thứ, tài khoản còn lại 15, thì họ sẽ cho Beratungsschein. Thì cái này khi mà mình cái phiếu Beratungsschein trong tiếng Việt là gì? Cái phiếu xin được hỗ trợ xin tư vấn, thì mình sẽ mang cái này đi cho luật sư. Thì cái này sẽ giúp cho cái buổi hẹn đầu tiên, tư vấn đầu tiên là miễn phí. Nhưng mà một số trường hợp đặc biệt thì nó sẽ trả gần như toàn bộ, và mình chỉ cần phải trả từ 10 đến 15 euro thôi. Thì đấy là như em tìm hiểu, thì cái đấy rất hiệu quả với những bạn mà đã tốt nghiệp rồi và không còn là sinh viên nữa. Còn nếu như mà với những trường hợp các bạn mà đã bị quấy rối hay là bị ảnh hưởng tâm lý, thì sẽ có một số hỗ trợ mà mình có thể đưa cho bạn đây, và chính bản thân mình đã quen những người mà đã tham gia cái nhóm hỗ trợ này, và họ đã chứng minh cho mình là hiệu quả rất là tốt. Thì mỗi tổ chức hỗ trợ nó sẽ có cái cách hoạt động khác nhau, thì mình có thể đưa ra một số ví dụ như là Lara là một nhóm tổ chức chỉ dành cho phụ nữ. Họ có một quy tắc là không cho đàn ông bước vào văn phòng của họ. Thì bên Lara sẽ có 2 hỗ trợ, đó là hỗ trợ tâm lý và hỗ trợ lập pháp. Thì mình lại cực kỳ thích cách hỗ trợ tâm lý của họ, tại vì thực ra nó hợp với mình. Em không biết anh với cả Quỳnh thấy sao chứ. Ví dụ như là đến bây giờ chẳng hạn thì em sẽ vẫn gặp khó khăn trong việc kể chuyện cái tai nạn của em. Và bên Lara thì họ sẽ tiếp nhận tất cả mọi trường hợp, bất kể thời gian nó đã xảy ra rất là lâu rồi. Và cái mà em thích đấy là cái tư vấn của họ không bắt nạn nhân kể hết. Có lẽ mình phải viết là mình đã bị chuyện xảy ra, nó giống như cái protocol vậy, nhưng mà họ không bắt buộc phải kể hết. Nó tùy quyết định của bạn. Bạn có thể kể hết, kể không hết, nhưng mà chúng tôi vẫn tiếp nhận. Và họ sẽ có tư vấn tâm lý, thì mình có thể mang người đến theo, nhưng mà bắt buộc không được là đàn ông. Thì đấy, nó tạo ra cảm giác rất là an toàn. Và cái tư vấn tâm lý, còn tư vấn về luật thì em khá là thích, tại vì luật sư của họ là nữ. Họ sẽ miễn phí các buổi tư vấn. Và tư vấn của họ nó sẽ gồm có cả như là mình phải, dĩ là khi mà mình không biết luật, rồi sau đó mình đi theo tòa thì ai cũng thấy sợ hết. Nên là họ sẽ còn có tư vấn như là mình phải đối chất với tòa như thế nào, bạn em mặc như thế nào, thì bạn hãy nghỉ ngơi, ăn uống như thế nào, thì đều có người tư vấn hết. Thì em cực kỳ thích Lara, và chính em có những người bạn được hỗ trợ bởi Lara rồi, thì họ cũng thấy rất là hiệu quả. Còn một nhóm nữa thì đấy là nhóm Signa, thì họ có một cái gọi là TraumaNet. Thì họ có một cái nhóm này thì họ chỉ gọi là connect tất cả các bác sĩ chuyên về tâm lý hay là các bệnh viện, và sau đó họ hỗ trợ nhau. Thì nếu như bạn gọi cái số này và là tôi cần hỗ trợ tâm lý, thì họ sẽ connect bạn đến một cái nhóm hay là một bác sĩ nào đấy. Thì vì sao cái này được thành lập? Tại vì thực ra là nếu như mà theo như em tìm hiểu thì nó thu thập thông tin của các nạn nhân để làm cái nghiên cứu về sau cho gọi là thay đổi xã hội. Thì em thấy cái đấy cũng rất hiệu quả. Còn một bên nữa thì như em nói là không phải có mỗi phụ nữ bị quấy rối tình dục, chúng ta còn có một nhóm khác. Thì có một điều em thú vị khi em tìm hiểu, đấy là gần như các nhóm hỗ trợ chỉ dành cho phụ nữ, và là cái đó
Thế nên nếu như mà bạn nam bị thì làm sao? Thì có một cái nhóm gọi là Trauma Helper. Thì nhóm này chỉ dành cho nam, nhưng mà không hỗ trợ trong pháp lý, họ chỉ hỗ trợ tâm lý. Nhưng mà có một cái cách rất là hay, đấy là họ cho nạn nhân chọn địa điểm. Có nghĩa là anh không nhất thiết phải đến văn phòng của tôi, chúng ta có thể ngồi công viên, ngồi nhà anh có thể nói chuyện, anh có thể, và cái đặc biệt là nó không có một cái có timeline nhất định. Có nghĩa là nạn nhân được quyền quyết định thời gian, có nghĩa là một lần một tuần, hay là 2 lần một tuần, hay là hàng tháng, khi nào tôi thấy ổn thì tôi có quyền được dừng, thế thôi, hết rồi. Thì đấy là một số, đây là một số những thứ mà em có tìm hiểu. Và chính bạn bè em cũng là người đã trải qua cái trường hợp này ở Đức, và họ bảo là thỉnh thoảng cảnh sát họ sẽ không hiệu quả, tại vì họ chỉ ghi cái thông tin hoặc là cái vụ xảy ra và họ không thể kiện nổi, tại vì họ không có quyền để kiện. Thì đôi khi mình sẽ có một cái cảm giác là thất vọng, kiểu mất công gọi cảnh sát, xong cuối cùng họ không xử lý, xong nó sẽ rơi vào một cái đau đớn, hoặc là kiểu bị bất lực, kiểu cảnh sát cũng chẳng giúp mình được nữa. Nhưng mà còn có tổ chức, có các tổ chức khác. Thì tất cả những tổ chức mà em vừa nói là hoàn toàn free, hoàn toàn miễn phí. Ok, cảm ơn cái nguồn chia sẻ của Hằng rất là bổ ích cho tất cả những bạn đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Kính thưa quý vị và khán giả, hậu quả của việc bị xâm hại tình dục là vô cùng to lớn, không chỉ đối với thể xác của chúng ta mà còn đối với về mặt tâm lý, tinh thần của mỗi người nữa. Nếu chúng ta tiếp cận vấn đề không đúng cách và không tìm được một cái phương pháp giải quyết vấn đề đúng đắn thì hậu quả để lại sau này là vô cùng to lớn. Hậu quả nặng nhất có thể dẫn đến vấn đề về trầm cảm. Số tiếp theo của Sunday Talk Box chúng tôi sẽ nói về vấn đề trầm cảm. Các bạn hãy đón xem nhé. Trước khi chúng tôi nói lời tạm biệt với tất cả mọi người, chúng tôi muốn chia sẻ rằng chúng tôi làm chương trình này là vì các bạn và cho các bạn. Cho nên nếu các bạn có bất kỳ vấn đề gì liên quan về những vấn đề xã hội, không chỉ về vấn đề quấy rối tình dục mà chúng tôi nói ngày hôm nay, các bạn đều có thể email vào chương trình sundaytalkbox@gmail.com. Chúng tôi sẽ luôn bên cạnh và hỗ trợ bạn về mặt tâm lý hoặc tất cả những điều mà chúng tôi có thể làm cho bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.